và em đã bên nhau được 23 năm. Hôm nay, nhìn em ngồi vá cái áo sơ mi cũ của anh dưới ánh đèn vàng vọt, anh chợt thấy lòng mình mềm nhũn một cách lạ lùng. Hồi ấy, năm 2003, anh yêu em say đắm. Em là cô gái miền Tây ngọt ngào, da trắng, giọng nói nhẹ nhàng. Anh nhớ cái ngày anh quỳ một chân dưới gốc cây phượng trường đại học, cầm bó hồng đỏ rực nói anh sẽ yêu em cả đời. Em khóc, gật đầu và cả hai tin rằng tình yêu của mình đủ sức vượt qua mọi thứ. Rồi hôn nhân đến, con trai đầu lòng chào đời, tiếp đến là con gái. Nhà chật hẹp, tiền nong eo hẹp, anh lao vào công việc từ sáng sớm đến khuya khoắt. Em một mình gồng gánh hai đứa con, chợ búa, cơm nước, giặt giũ. Những cuộc cãi vã bắt đầu xuất hiện. Có hôm, anh mệt mỏi về nhà, thấy em la con trai to tiếng vì đứa bé làm vỡ cái ly. Anh quát lên, em chỉ biết la con hoài. Em im lặng, nhưng anh thấy em khóc trong bếp. Đó là những năm tháng chữ yêu dần cạn kiệt. Yêu khi ấy là mong em vẫn xinh đẹp như ngày mới cưới, là muốn em hiểu anh mà không cần nói, là giận em vì em không còn là cô gái khiến anh say đắm như xưa. Anh từng nghĩ có lẽ mình không còn yêu em nữa, cho đến một đêm mùa mưa năm ngoái, con gái út bị sốt cao, phải nhập viện giữa đêm. Anh đang công tác xa, em một mình ôm con chạy xe máy trong cơn mưa tầm tã đến bệnh viện. Khi anh về đến nơi, em ngồi co ro ngoài hành lang, quần áo ướt sũng, tóc tai rối bù, mắt sưng húp vì khóc. Con bé nằm trong phòng truyền nước. Em nhìn anh mệt mỏi nói một câu, anh về rồi à, con ổn rồi, anh đi nghỉ đi. Lúc ấy anh không kìm được nước mắt, anh ngồi xuống bên em, nắm chặt bàn tay gầy guộc rám nắng vì bao năm làm việc nhà. Bàn tay ấy không còn mềm mại như ngày xưa, nhưng anh chợt nhận ra chính bàn tay này đã lau nước mũi cho con, đã xoa bóp khi anh đau lưng, đã nấu từng bữa cơm anh ăn qua bao năm. Anh ôm em thật chặt, thì thầm, em vất vả quá, anh xin lỗi. Từ đó anh hiểu ra một điều, chữ yêu là ngọn lửa cháy bỏng và rực rỡ nhưng dễ tắt, còn chữ thương là dòng sông lặng lẽ nhưng sâu thẳm, chảy mãi không ngừng. Thương là khi anh thấy em mệt mỏi mà không trách em cáu gắt. Thương là khi em thấy anh say xỉn vì áp lực công việc mà lặng lẽ pha nước chanh, không cằn nhằn. Thương là những buổi sáng anh dậy sớm nấu cháo cho em khi em bị cảm, là em kiên nhẫn ngồi nghe anh than vãn về sếp sau những ngày dài mệt nhọc. Tuần trước, hai đứa cãi nhau vì chuyện học hành của con trai, em khóc, anh cũng nóng, nhưng lần này anh không bỏ đi. Anh ngồi lại chờ em khóc xong rồi nhẹ nhàng nói, anh biết anh hay nóng tính, nhưng em là chỗ dựa của anh mà, đừng giận anh lâu nhé. Em lau nước mắt, cười qua nước mắt. Em cũng hay la anh mà thương anh quá nên em mới lo. Anh nắm tay em, hai đứa cùng nhìn ra ban công, con trai đang giúp con gái làm bài tập, tiếng cười trẻ con vang vọng. Anh chợt hiểu, hôn nhân không phải lúc nào cũng hoa hồng, nó có lúc là những vết nứt trên tường, là những bộn bề cơm áo, là những đêm thức trắng lo cho con. Nhưng chính những điều ấy đã biến chữ yêu ngày nào thành chữ thương sâu đậm hôm nay anh vẫn thấy em đẹp, không phải vì em còn trẻ mà vì em là người phụ nữ đã cùng anh đi qua bao giông bão. Anh thương em nhiều hơn ngày mới yêu rất nhiều, vì em không chỉ là người anh yêu mà là người anh muốn che chở và được che chở đến cuối đời. Khi hai mái đầu đã bạc, anh mong mình vẫn còn đủ sức nắm tay em, ngồi bên hiên nhà kể lại cho nhau nghe những ngày tháng cũ, và anh sẽ nói nhờ em mà anh hiểu được tình yêu đẹp nhất không phải là say đắm ban đầu mà là sự bình yên khi hai người đã học cách thương nhau bằng cả trái tim.